The world always needs light, even though it's constantly moving day and night. Light up the future life together with us. Jiangjing Lighting Vietnam, lighting for life. Since the company laid the foundation in Vietnam in 2019, Jiangjing Lighting Vietnam has always strived to create miracles in LED lighting technology. Positioned as a manufacturer of professional lighting equipment and a unit of design, development and sales of various LED lights for the world market. Every day at Jiangjing Lighting Vietnam, with more than 500 employees, it is a new journey full of effort and excitement. To perfect the model of designing products, Jiangjing Lighting Vietnam focuses on investing in leading technology, machinery and technology to achieve the highest efficiency. With a factory system having a total area of up to 15,000 square meters, clearly divided according to each time and according to the clear and specialized process, helping the company control the quality of each taste easily. Công ty JG Lighting chúng tôi có 3 máy đúc kèm theo các dây chuyền thiết bị hiện đại, chuyên đúc các sản phẩm cao cấp và kèm theo đó có dây chuyền CNC, mài, khoan và gia công đạt cả về chất lượng và số lượng. Chúng tôi trước khi bước vào làm việc đều được trải qua một khóa đào tạo về vấn đề chất lượng cũng như là đặc tính kỹ thuật của sản phẩm. Chính vì vậy, bản thân chúng tôi ý thức được làm thế nào để tạo ra được một sản phẩm chất lượng đến tay người tiêu dùng. Phương châm của chúng tôi chất lượng là số 1. Để đảm bảo các tiêu chuẩn chất lượng phù hợp của nhu cầu thị trường và mục tiêu của công ty, bộ phận sản xuất của chúng tôi không được phép lơ là ở khâu đầu vào và khâu đầu ra của sản phẩm. With the goal of constantly creating, upgrading and improving product quality, Jiangjing Lighting Vietnam's professional and experienced R&D department is not only devoted to the mission to the assigned task, but also comes from the passion and love of light technology. Để đảm bảo niềm tin yêu khách hàng, chúng tôi luôn đảm bảo bảo quản sản phẩm khách hàng một cách tốt nhất và nhanh chóng thuận tiện giao đến tận tay của khách hàng. Jiangjing Lighting Vietnam is currently manufacturing a variety of high-quality and diverse product lines such as UL high-end flat LED lights, UL advanced UFO flat light. LED wall lights and other products have the advantages of light source, smartness, and quality in line with the market needs. Up to now, Jiangjing Lighting Vietnam has developed hundreds of product lines of LED lights